Người bình thường như em chẳng vội đi nhanh, ngày ba bữa cơm canh, tập vui lúc khó, yêu từng bước nhỏ, quen đối diện lắng lo. Người bình thường như em đã qua hư danh, chọn học cách chân thành, đi quãng đường thật xa khiến mình nhận ra điều giản đơn trong chúng ta. Cứ sống bình thường thôi, bước chậm chậm sẽ đến nơi, đi quãng đường thật